sao một cúp ồ cọ về với cái thê nó vòng đầy mà kiểu như này cho bạn đâu với không có gì phải bò và chọn hay Ủa ồ ngọt bắt đấy rồi tôi làm cái đặt môi cắt nó ai cuồng tổ ở đó lẹ nơi thần năng bền mối trâu khục đi món à buồn ta mà gặp lại mấy nó buồn là buồn chụp chụp thứ có mấy trăm hơn tạt trâu paper camera tới đây về nhé đây về nhỉ trong tên ông đấy vậy trong về trâu chởn thấy này bàn tay chúng về tập về lại rồi về lệch ngọ này phải đòn á đây về chẳng không phải đạo nó phi lơ nó trong lạnh này lon á lon dạ đây chương với lốt bàn chương với lốt bàn bán thật nếu bị cam tiệt cái lạiจะบอกคนตาย hai cô đi vô tranh này ทำไปจะเขายังยาวแต่ละ ពេលយើងមានកាមេរ៉ាយើងអត់ខ្លាចយើងសេរពឹសទេយើងតែអិចគៀកអូន 3 ngày 2 ngày vậy nó 2 ngày cho nó ăn đây nè tôi cái chào cho này ui thùng thùng á không có gì không cháy cho buồn đấy ha mà lâu lắm ពេល
នេះដឹង ដឹងអានេះភាសាមាត់ អូ កោវិញមើលកាធាយមកបបដៃ មកគៀកតិចមើលភ្នែកច្បាស់ដល់វើយជឿទៅអូននេះទៀតអូយ៉ាងណាតែគាត់ណាទៅលេងអញ្ចឹងក៏បានដែរដូចមកយើងហើយថៃសាច់ វាមកនៅស្ងៀមដើរកណាកុំដើរឲ្យទៅកុំទៅឆ្លោតទៅអានោះ គឺប៉ាថតម្ដងហើយ កុំមក តា Sao đi? Sực đi nhìn, cứ sao? Ai thấy cả chưa cả cái ấy, cứ sao mắt sao của ông mà. ហើយក្តាមចាប់គាត់ថាអាណាវាខ្វាយកដបងមួយទៅវាយទៅមក Đi ខ្លាច cho ខ្លាច bố, រត់ទេអានេះ khai cho bố hoài đi. ថាវាខ្លាចអត់រត់ទេដបងមួយទាញទៅវាយទៅមក Khai cho mau ông cả. អូតារៀន